Kính thưa quý bà và anh chị em rất thân mến, quý vị biết tôi là Linh Mục Phêrô Trần Trọng Mỹ. Cái địa bàn mà tôi đang đứng đây tức là gọi là mái ấm mẹ Việt Nam, tức là ngôi nhà tình thương, mái ấm dành cho các chị em trong hoàn cảnh rất là bất hạnh, đó là các chị em lầm lỡ. Mà các chị em thì giờ đa số là các chị em mang thai và đi vào đây, và tôi là người đã thành lập trung tâm này, và tôi nuôi dưỡng các em từ trong bụng mẹ cho đến các em chào đời và lớn lên. Thì tôi giới thiệu quý vị ha. Ở bên này là có anh chị là người lát nữa tôi sẽ trao đổi cho anh chị biết và cho quý vị biết là anh chị tới đây xin một em bé mà anh chị đã nhiều năm không có con. Bên tay trái tôi là Sơ Lan, là người trực tiếp để chăm sóc các chị em lầm lỡ và các em bé sơ sinh trong nhà tình thương mái ấm mẹ Việt Nam này. Mái ấm mẹ Việt Nam này thành lập tại giáo xứ Bình Thuận. Giáo xứ Bình Thuận mà tỉnh Nghệ An, chứ không phải giáo xứ Bình Thuận mà tỉnh Bình Thuận cho miền Nam. Giáo xứ Bình Thuận tỉnh Nghệ An thuộc giáo phận Vinh. Địa bàn ở đây thì cách giáo phận Vinh khoảng chừng 15 km. Thì anh chị em nhìn thấy hai anh chị này, tôi sẽ giới thiệu cho quý vị ha. Thưa anh chị cho tất cả mọi người dân biết anh chị tên gì? Tên con là anh Loan. Anh Loan. Anh Loan và chị Hiền. Thưa anh chị, nghe nói anh chị nhiều năm không có con phải không? Con từ cha con 28 năm không có con. Dạ. Quý vị thấy không? 28 năm không có con. Và trong 28 năm không có con, anh chị cảm thấy như thế nào? Chúa thử thách anh chị ra sao? Từ cha con vẫn là coi như là của lần này các con chịu con vẫn chịu, con bằng lòng chịu khổ để thấy. Nhưng thưa anh chị em rất thân mến, trong thời gian vừa qua tôi đã cho anh chị một em bé Thiền khoảng chừng 2 tháng, mà em bé là một người lành mạnh khi rời nhà tình thương này. Nhưng sau khoảng chừng em bé khoảng chừng 6 tháng tuổi, em đã phát sinh là một người khuyết tật, tức là đầu của em rất là to và đít nhỏ, tức là đầu to đít nhỏ. Mà em là một người rất là dễ thương mà em đã qua đời trong hoàn cảnh rất là tang thương, mà anh chị đã lo mai táng em và đầy đủ và cha cũng đại diện cho tất cả mọi nhà tình thương cảm ơn chị nuôi đứa bé đó hen. Và nay anh chị không có con, và kính thưa chị em rất thân mến, anh chị là một hoàn cảnh rất là đặc biệt. Ví dụ giống như anh Loan là một người mang nhiều chứng bệnh nội thương nhưng anh Loan từ khi có một em bé Thiền về, anh Loan có vẻ được một phép lạ là cho được lành bệnh, được có sức sống qua hình ảnh em bé mới lọt lòng mẹ mang về, và em bé đã qua đời và anh đã trở lại một cơn bệnh bình thường giống như lúc trước. Cho nên bây giờ cha cho anh chị một đứa bé mới để mang về, và lát nữa tôi sẽ ẵm em bé ra cho quý vị xem. Anh chị cảm thấy như thế nào? Giờ đây cha sẽ giao cho anh chị một em bé mới, anh chị cảm thấy vui không? Vui cha. Kính thưa anh chị em rất thân mến, em bé mà tôi đang bồng trên tay tên là Trần Thị Lan Anh. Tôi và các sơ là những người phục vụ trực tiếp chăm sóc các chị em mang thai từ trong bụng mẹ, và nay đã em được 6 tháng rồi. Quý vị thấy không? Chúng tôi tốn biết bao nhiêu sữa, biết bao nhiêu công sức. Quý vị thấy không? Em rất là đẹp, rất là đẹp. Cười đi con. Và giờ đây tôi cũng như Sơ Lan là thuộc dòng Bác Ái giáo phận Vinh, trực tiếp có các chị em cơ nhỡ trong nhà tình thương này. Thì giờ đây tôi trao em bé này cho anh chị Loan, là người có trách nhiệm sẽ trực tiếp chăm sóc các em. Kính thưa quý vị, thẳng thà tôi cho em bé từ hồi nhỏ, từ hồi mới sơ sinh tôi không có tiếc đâu, mà tôi với tất cả mọi người rất là tiếc cho em bé này, bởi vì chúng tôi đã nuôi lớn rồi mà tôi còn muốn nuôi nữa. Nhưng bởi vì tôi nhìn thấy cái nhu cầu của em cần có một cặp vợ chồng như anh chị Loan để nuôi em bé này được lớn lên, được sống một cái đức tin vững vàng, là một người công giáo tốt, sẽ nuôi dưỡng em, chăm sóc em, lo cho em ăn học và có một tương lai sáng ngời để phục vụ Chúa, phục vụ cho giáo hội, cho xã hội. Cho nên tôi muốn anh chị em nhìn thấy hoàn cảnh này để anh chị em biết là em bé này có thể nói là nằm trong bụng mẹ, trong lúc đó có thể nói rằng nhiều người mẹ muốn phá thai, mà đây Thiên Chúa ban cho một cái mạng sống, một cái mạng sống rất là đẹp trước mặt Thiên Chúa và trước mặt tha nhân. Thì giờ đây tôi trao em bé này, và cha muốn nói với anh chị biết rằng cha rất là thương em bé này, nhưng bởi vì cha đặt hết niềm tin vào Thiên Chúa, vào anh chị,
để nuôi dưỡng em bé này thật sự lớn lên khôn ngoan và có một cái đức tin vững vàng trong ơn Chúa, để cuộc đời của em là những cuộc đời không phải là không cha không mẹ, mà là những người có phẩm giá con người giống như các em bé khác. Đó. Con cảm ơn cha. Cho cha trao ha. Rồi phó tay đi chưa? Mấy người phó tay đi. Rồi anh chị có đôi lời với tất cả mọi người không? Con có đôi lời cảm ơn cha và cảm ơn cộng đoàn là cho con một đứa con để con nuôi, sau nuôi là có như phục vụ cho con, rồi là coi như là con cũng không biết lấy gì mà trả công được, thì rồi coi như xin Chúa mẹ trả công lại cho cộng đoàn và cha và nhà tình thương. Con xin thầy. Thầy cảm ơn, hay quá. Kính thưa chị em rất thân mến, nhà tình thương này gọi là nhà tình thương Mái Mẹ Việt Nam rất là diễm phúc. Diễm phúc là bởi vì có sự chứng kiến và khánh thành của Đức cha Phaolô Cao Đình Thuyên, tức là giám mục giáo phận Vinh. Quý vị thấy đây là cái tấm bia mà lúc mà khánh thành, quý vị nhìn thấy, tôi đọc ha, là Mái ấm Mẹ Việt Nam, do Đức giám mục Phaolô Cao Đình Thuyên và linh mục Phêrô chồng Mỹ, đó là tôi, thành lập vào ngày 10 tháng 5 2008, tức là gần được 2 năm rồi quý vị. Và đây là tượng đài Đức Mẹ tượng trưng tình mẫu tử, tình mẹ thương yêu con, giống như Đức Mẹ đã yêu thương và bảo vệ Chúa Giêsu là một hài nhi có một sức sống như thế nào, thì tôi luôn luôn đặt hết niềm tin và dâng căn nhà tình thương này cho Đức Mẹ, để Đức Mẹ luôn luôn phù hộ che chở tất cả các chị em cơ nhỡ trong nhà tình thương này, mọi người được sức khỏe, được bình an và tràn đầy ơn Chúa. Giống như Đức Mẹ đã chăm sóc Chúa Giêsu như thế nào, thì các bà mẹ cũng có vai trò trách nhiệm chăm sóc các thai nhi nằm trong nhà tình thương mà tôi đã thành lập như vậy. Thì anh chị em thấy đây là khung cảnh của nhà tình thương. Ở đây có tượng Teresa đồng Giêsu, quý vị thấy không? Là bồn bàn cũng đều là một người có thể nói là sống một cuộc đời đơn sơ, bình thường giản dị, nhưng là một vị đại thánh của giáo hội. Thì tôi dùng hình ảnh của Teresa đồng Giêsu là nói lên cái sự đơn sơ của tất cả các bà bầu cũng như là tất cả các em bé sống trong nhà tình thương này, quý vị thấy không? Và cái căn nhà này khi mà tôi xây thì tôi xây được 3 gian như thế này, thì mỗi gian như vậy là quý vị thấy có được chứa được 3 tới 4 chiếc giường. Đây là 1 gian, và đây là 2, và đây là 3. Và bên tay phải của tôi có tượng Thánh Cả Giuse. Tôi giới thiệu quý vị. Thưa quý vị, đây là Thánh Cả Giuse. Ẩm Chúa hài đồng, quý vị thấy rất là tuyệt vời, rất là đẹp. Kính thưa quý vị, căn nhà tình thương Mái Mẹ Việt Nam cho đến ngày hôm nay rất là có nhiều người ra và người vào, tức là nhiều chị em cơ nhỡ mang thai vào đây, và tôi nuôi nấng từ A tới Z, từ một hạt cơm, hạt gạo, các chị em không cần lo. Và tôi luôn luôn cậy nhờ vào sức sống của tất cả mọi người ân nhân giúp đỡ tôi, thì căn nhà tình thương này mới được tồn tại cho đến ngày hôm nay và trong tương lai nữa. Thì quý vị biết căn nhà này các chị em ra vào rất là thường xuyên, tức là những chị em đã sanh khoảng chừng 1-2 tháng, khi mà em bé được bú sữa mẹ hoặc là bú sữa ngoài được vững, thì thường các bà mẹ đi về để con lại. Có những bà mẹ sinh ra em bé thấy đẹp quá và mang về nuôi, cái đó là diễm phúc cho em bé và diễm phúc cho bà mẹ. Và giờ đây trong nhà tình thương này hiện tại gồm có 4 người, tức là 4 bà bầu mà 1 bà bầu mới sinh rồi. Giờ đây tôi giới thiệu quý vị một em bé mới chào đời rất là dễ thương. Xin mời quý vị. Thân mến, đây là một trong những căn phòng giúp đỡ cho các chị em làm lỡ, đang dưỡng thai và sinh đẻ. Đây là một em bé mới chào đời trong nhà tình thương. Quý vị thấy không? Em bé này mới được khoảng chừng 5 ngày thôi, mà quý vị thấy em bé rất là đẹp, lớn, và ai vô cũng nghĩ là em bé này khoảng chừng 2 tháng tuổi rồi. Và tôi nghĩ tất cả mọi thứ sinh hoạt của các chị em cũng như tất cả mọi thai nhi trong đây là hoàn toàn ơn Chúa hết, chỉ có Chúa nuôi thôi, và các em mới lành mạnh như vậy. Thì quý vị thấy đây là hoàn cảnh của các chị em. Thưa con tên gì? Con tên Thương. Con bao nhiêu tuổi? Con 25 tuổi. Đây là Thương,
và đang mang thai khoảng chừng 9 tháng bầu phải không? Đó, đây là em bé của một chị em khác. Đó, quý vị thấy không? Đây là một em bé của một chị em khác, nhưng Thương là một người đang trợ lực để giúp em bé. Và thưa con đi vào nhà tình thương này mấy ngày rồi? Con đi vào 2 tuần rồi. Thì con nhìn đây này, con cảm thấy như thế nào khi con vào nhà tình thương này cho đến ngày hôm nay? Con nói lớn lên đây. Khi con vào nhà tình thương này con thấy vui không? Thấy vui. Rồi con sống giữa tất cả các chị em giống như hoàn cảnh của con, và đặc biệt các thai nhi như thế này con thấy sao? Con thấy đẹp không? Thì nói chung là con thấy có cái gì trở ngại trong nhà tình thương này không? Hay là con thấy tất cả mọi sự đều tốt đẹp? Quý vị thấy không? Tất cả các chị em vào trong nhà tình thương này cảm thấy tất cả mọi người đều giống như hoàn cảnh của mình. Anh chị em rất thân mến, anh chị em biết xã hội mà chúng ta đang sống là một cái xã hội đưa đẩy con người đến tình trạng phá thai rất là nhiều. Đó, quý vị biết cái tệ nạn xã hội, cái vấn đề phá thai là tội giết người. Đó, chứ không phải là chuyện đơn giản. Mà mới có 5 ngày mà quý vị thấy không? Đó, cho cha bầu thử ha. Quý vị thấy không? Em mới có 5 ngày thôi. Đẹp không quý vị? Rất là đẹp. Con vui không? Cha thấy con có vẻ khóc đó. Tại sao con khóc? Con khóc là con vui là con buồn? Con thấy hạnh phúc không? Con thấy hạnh phúc. Quý vị thấy một chị em trong hoàn cảnh bất hạnh nhưng vào đây được có nhiều tình thương của tôi, của các sơ, của mọi người thương giúp đỡ, con cảm thấy hạnh phúc hơn không? Tại sao con khóc vậy? Nói được không? Không nói được. Con đồng ý cha nói không? Cho nên cha cầu chúc cho các con luôn luôn ở đây vui vẻ, bình an và hạnh phúc ha. Đừng lo một cái gì hết. Tiền của là của Thiên Chúa, thì Thiên Chúa ban cho cha qua nhiều người ân nhân giúp đỡ, thì cha sẽ chăm sóc các con ha. Thì cảm ơn tất cả mọi người ân nhân rất là nhiều đã cộng tác với tôi, thì từ đó tôi mới có thể chia sẻ chăm sóc cho tất cả các chị em đang mang thai như thế này là 9 tháng bầu rồi. Đó. Và trong nhà tình thương này các chị em rất thương yêu nhau. Ai mà vừa mới sanh thì người ta có một chị em nào chưa sanh thì chăm sóc các chị em vừa mới sanh, và khi các chị em vừa mới sanh xong mà lành mạnh thì sẽ chăm sóc lại cho người khác. Đó là tình yêu thương của mái ấm mẹ Việt Nam này. Xin rất là cảm ơn chị em. Kính thưa quý vị, hồi nãy tôi dẫn quý vị đi thăm được 3 bức tượng tượng Đức Mẹ, tượng Teresa Đồng Giêsu, tượng Thánh Giuse, và những căn phòng và hoàn cảnh của các chị em cơ nhỡ và một em bé mới chào đời. Tôi giới thiệu quý vị đi xem căn nhà này, thì quý vị thấy căn nhà này là một nơi chứa đầy tình yêu của Thiên Chúa, và đặc biệt được Đức Cha Phaolô Ca Đình Thuyên khánh thành căn nhà này, được sự chấp thuận của giáo hội, cho nên tôi sẵn sàng xả thân để phục vụ cho các chị em, mà tôi không thể nào làm được một mình nếu không có sự cộng tác của anh chị em. Và anh chị em, tôi giới thiệu anh chị em đi đây. Đây là căn nhà bếp ha, đây là căn nhà bếp. Phía bên tay trái tôi là căn nhà phòng khách. Là tôi quý vị xem. Thì căn nhà này xây bởi vì tập thể, cho nên tôi xây 2 phòng tắm. 2 phòng tắm như thế này. Quý vị thấy có sinh hoạt chỗ rửa chén. Sinh hoạt chỗ rửa chén. Có một cái bể nước. Bể nước rất là sâu. Và 2 nhà vệ sinh ở phía đằng sau. Và đồng thời tôi có xây một cái dãy chăn nuôi, tức là chăn nuôi heo. Ở ngoài Bắc gọi là lợn đó, trong miền Nam gọi là heo. Mà đây quý vị thấy